Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 132, nhân cơ hội đám người kia không để ý, Thạch Hạo đã liền dùng một quả cầu bao phủ 4 người lại và phóng về phương xa. Sau đó, khi rời xa khỏi đám người kia, Thạch Hạo cùng tất cả liền rơi xuống một khu rừng không một bóng người. Cầm tờ giấy vàng trên tay, Thạch Hạo có cảm giác lạ. Và quả nhiên, chỉ trong tích tắc, khi tờ giấy vàng kia lóe sáng, một bộ áo giáp đã liền bao phủ cơ thể anh ấy. Chứng kiến bộ áo giáp vừa xuất hiện trên người, Thạch Hạo kinh ngạc vô cùng. Ở phía sau, mọi người thấy vậy cũng vô cùng thích thú. Thế nhưng, ngay khi chiến giáp xuất hiện, từ phương xa, ma huyết quỷ thần thụ lại đột nhiên xuất hiện làm mọi người có cảm giác kỳ lạ. Tuy nhiên, ngay lập tức, nó cũng liền nói với mọi người, hiện tại mình tới đây không hề có ác ý. Theo lời của nó, khi xưa, nó và bộ chiến giáp cùng đến từ bên ngoài 3000 châu. Bây giờ, Thạch Hạo có được chiến giáp, bởi vậy đây là duyên phận. Cũng chính vì vậy, nó muốn nhờ Thạch Hạo dùng khí tức tiên đạo bên trong lò luyện đan để xóa đi nguyền rủa lưu lại trên mình. Nghe vậy, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần đều ngẩn ra, suy nghĩ một hồi lâu, cuối cùng anh ấy cũng đáp ứng với ma huyết quỷ thần thụ. Lấy ra lò luyện đan, Thạch Hạo liền đổ dòng nước chứa khí tức tiên đạo dội lên gốc cây kia. Nhất thời, khi dòng nước chảy xuống, những tia điện liền phát sáng. Cứ thế, cái cây kia đắm chìm trong dòng nước gột rửa bản thân mình. Đến khi quá trình đó kết thúc, cái cây kia cũng liền cảm ơn Thạch Hạo. Sau đó, như để trả ơn, nó liền nói với Thạch Hạo và Đại Ma Thần sẽ đưa cả hai người ra bên ngoài. Nghe vậy, Thạch Hạo suy nghĩ một hồi. Cuối cùng, nói chuyện với bé thỏ cùng tên mập một hồi, Thạch Hạo cũng liền cáo từ bọn họ và rời khỏi nơi truyền thừa bí cảnh Nguyên Thiên. Còn hai người kia, ở tại bí cảnh, sau khi Thạch Hạo rời đi, cả hai đều thở dài. Sau đó, bọn họ lại tiếp tục chí chóe. Thời gian qua đi, từ trong khe hở không gian, thần thụ kia rất nhanh đã chở Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần đi tới lối ra của bí cảnh. Thế nhưng đang đi, bọn họ vô tình gặp một chiếc thuyền lướt ngang, tương truyền chiếc thuyền đó được nhuộm bằng máu vô cùng đáng sợ. Nhanh chóng tăng tốc, sau một đoạn thời gian ngắn, cả ba cũng vượt qua không gian và trở ra được bên ngoài. Nhất thời, một vùng đất mới lại hiện ra. Nhìn cảnh vật khô cằn trước mắt, Thạch Hạo nhíu mày, còn thần thụ ngay khi đưa hai người tới đây, nó cũng liền cáo từ. Thấy vậy, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần cũng liền chắp tay hành lễ. Sau đó, chỉ trong tích tắc, gốc cây kia đã liền bay đi hướng về phía xa. Ở lại nơi này, Thạch Hạo tìm hiểu một chút mới biết được đây chính là Ma Châu. Thế nhưng trái với dáng vẻ khô cạn, nơi đây rất thích hợp để tu luyện. Bởi vậy, ngồi trên một mỏm đá lớn, Đại Ma Thần rất nhanh đã liền tiến vào trạng thái nhập định, còn Thạch Hạo, anh ấy cũng ngồi xuống tu luyện bảo thuật. Nương theo đó, từ phía dưới chân của anh ấy, những luồng ánh sáng vàng cũng liền lóe lên, từng đạo lốc xoáy lớn rất nhanh đã quét qua nơi này. Cứ thế, mặc cho thời gian trôi, hai người cũng tu luyện xong và có cho mình những cảm ngộ nhất định. Sau đó, khi mọi thứ xong xuôi, Thạch Hạo cùng Đại Ma Thần đã quyết định chia tay nhau để đi tìm cho mình một con đường mới. Cứ thế, Thạch Hạo đã rời xa gia của mình và độc bước trên con đường đầy cát bụi ở phía trước. Thế nhưng, đang đi, anh ấy đột nhiên phát hiện một đoàn người rất đông đang tiến về phía xa xa. Trong đó, Thạch Hạo nhìn cảm thấy có một nữ tử vô cùng quen thuộc. Dùng trung đồng quan sát, Thạch Hạo rất nhanh đã nhận ra chân thân thật sự. Anh ấy không ngờ mình có thể gặp Vân Hy ở đây. Tuy nhiên, vì không thể để lộ thân phận, Thạch Hạo chỉ dám quan sát từ xa mà thôi. Cuối cùng, anh ấy bèn đi theo đoàn người kia. Sau đó, dần tiếp cận, Thạch Hạo biết được đây là đoàn đánh thuê, đối tượng được bảo vệ là Vân Hy, bởi vậy anh ấy liền gia nhập. Cứ thế, đoàn người đi dần về phương xa, ánh mắt Thạch Hạo nhìn Vân Hy không chớp. Và Vân Hy, nàng cũng rất nhạy bén, dường như nàng cũng cảm nhận được có người đang nhìn mình. Thế nhưng, ngay khi nàng quay người thì phía xa có địch nhân đi tới. Sau đó, người kia liền ra tay một hơi lấy mạng vài người trong đội bảo kê. Thấy vậy, tất cả mọi người đều sợ hãi vô cùng. Theo họ cảm nhận, đây chính là tiên nhân, bởi vậy không ai dám hành động. Còn nữ tử kia, nàng tựa như tìm ai đó. Bởi vậy, thanh âm đã liền vang lên nói, nếu ngươi không ra, ta lấy mạng toàn bộ bọn họ. Thế nhưng, vẫn không ai trả lời. Thấy vậy, nữ tử kia tức giận, một đòn mạnh mẽ đã liền đánh ra. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, một nam nhân đã xuất hiện. Sau đó, trên tay anh ta, một cây cự kiếm khổng lồ đã liền phóng xuống cùng đòn công kích kia va chạm. Nhất thời, khi cự kiếm cắm xuống, một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Bởi vậy, nó liền thổi bay Vân Hy ra xa. Lúc này, nàng rất nguy hiểm. Thế nhưng đúng vào lúc đó, Thạch Hạo xuất hiện cản lại mọi thứ. Cuối cùng, chậm rãi bước tới nắm tay Vân Hy, hai người liền chạy nhanh khỏi nơi này. Đến đây thì hết tập 132 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại!